Chào các bạn trở lại với kênh Si Loan Vlog Đà Nẵng Thu Đây. Các bạn thân mến, đây là bài hát Đôi Bờ của một nhạc sĩ Nga, Yuri Mikhail Prochenda. Phần nhạc do Andrei Zialevich Efrai viết cho bộ phim khác năm 1960 với tên gọi là Em và Anh Đôi Bờ. Nội dung của bài hát theo nguyên tác là nói về mối tình vô vọng của một cô gái trung thủy với một chiến sĩ hy sinh ngoài mặt trận, và chính bản thân người con gái cũng nhận thức được điều ấy sâu thẳm thật. Dài qua dưới mưa rơi và vẫn hy vọng em mong chờ anh tới. Cây cỏ như nói nên lời, em hạnh phúc nhất đời. Lòng em riêng biết có yêu anh vài tình yêu thiết tha. Một dòng sông sóng mưa lòng anh đôi bờ đâu cả. Hình ảnh những con vịt đều có đôi và những bạn gái đều đã có người yêu làm cô không khỏi chạnh lòng, nghĩ đến tình cảnh hiện tại của mình và người con trai thứ hai bờ một dòng sông. Tuy vậy, cô vẫn kiên định chờ đợi. Giai điệu của bài hát nhẹ nhàng sâu lắng, phản ánh nội tâm người thiếu nữ. Lời Việt của bài hát rất thơ mộng nhưng mang tính ẩn dụ để thể hiện đúng ý nguyên tả. Bao chàng trai cô gái tâm tình, riêng em vẫn một mình. Nhưng thực tế, ý của tác giả trong đã nói lên sự vô vọng cô gái sống chẳng được lòng lành như đôi hai bờ đâu dòng sông, tức là chẳng bao giờ gặp nhau. Đến dần qua ánh ban mai đang dần tàn tới, trên bờ sông soi bóng em dài xa xa phía chân trời. Mình em riêng thắm thiên yêu anh với niềm tin thiết tha. Một sông sóng nương long lanh đôi bờ đâu cách xa. Mình em riêng thắm thiết yêu anh với niềm tin thiết tha. Một dòng sông sóng nương này đã có từ những năm 60 của thế kỷ trước, nhưng mãi đến những năm 80 chúng tôi mới được hát, và thường thì chỉ hát một mình trên đồi vắng hoặc trên dòng sông, bởi vì thời đấy bài hát này vẫn coi là nhạc vàng. Đêm dài qua dưới mưa rơi.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.